Hôm nay tôi sẽ chia sẻ cho mấy bà cái cách chiên cá chê làm sao mà không bị bắn mỏ nha. Sáng định ghề ra cái hồ xe kiếm mấy con cá mà thấy mấy ông bảo vệ làm quá nên thôi đi ra chợ mua luôn cho nó lành mấy bà ơi. Xin chào cả nhà, tôi là má thằng Hy nha. Để chiên cá mà không văng thì làm ơn cho vào trong cái phần dầu một xíu bột giùm tôi nha. Bột bắp hay là bột năng gì cũng được. Hồi xưa rất là mê ăn cá chê mấy bà. Cá chê mà chiên mắm gừng quá hen. Trời ơi ăn là bị ghiền luôn. Nhưng mà có một cái á, mỗi lần chiên ta nói hen là nó văng không còn cái gì cái nhà hết trơn. Lần này là nắm được cái bí kíp rồi mấy bà ơi, nên chia sẻ lại liền cho mấy bà, để cho bà nào thích ăn cá chê giống tôi thì biết cách làm sao chiên cho nó bớt văng lại. Xong rồi đó cả nhà ơi, bây giờ là tôi đi lột tép, nấu thêm một miếng canh tằm tàn, làm thêm một miếng mắm gừng nữa là có một bữa cơm ngon lành cành đào luôn. Mà nếu như bà nào á mà còn có cái mẹo nào hay hơn á là bỏ bột thì chỉ cho tôi với nha. Tôi thấy cái nào hay á là tôi lên đây tôi chia sẻ lại liền cho mấy bà. Còn mấy bà biết cái nào thì mấy bà cũng nhớ là comment chia sẻ lại cho tôi với nha.